Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thêm một ý tưởng để chế biến thịt ức gà ngon, đơn giản và rất là dễ để cho cả nhà thưởng thức nha. Thành phẩm ăn với cơm hoặc ăn chơi, làm món nhắm cũng rất tuyệt nữa. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này, hôm nay mình chọn thịt ức gà. Sau khi đã rửa sạch để ráo nước, bây giờ mình sẽ cắt thịt ra thành miếng dài, cạnh khoảng 1,5 cm như thế này ha. Bạn có thể cắt khối vuông cũng được ha. Tiếp theo mình cho thịt vào thố để ướp nè. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột tỏi, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng cà phê nước gừng cũng được nha. 1/3 muỗng cà phê muối, trộn đều lên. Đánh tan một cái trứng gà. Cho vào thịt gà trộn đều lên luôn. Sau đó cho bột vào từ từ. Mình trộn đều cho đến khi bột áo đều vào gà. Mình dùng ở đây là 3 muỗng canh bột chiên giòn và 2 muỗng canh bột bắp. Sả thì mình dùng khoảng 4 tép. Các bạn lấy phần non bào ra như thế này. Còn tỏi thì mình dùng 40g, đập dập ra và băm nhỏ nha các bạn. Thêm 3 đến 4 trái ớt nữa. Mình cắt khoanh ra như thế này. Tiếp theo mình chiên gà nha. Cho dầu vào trong nồi nè. Dầu nóng thì mình cho sả vào chiên trước. Các bạn chiên khi nào thấy sả hơi vàng thì mình vớt ra cho ráo dầu. Tiếp theo cho gà vào chiên với lửa vừa. Trở đều cho đến khi gà vàng ha. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt miếng cuối cùng ra luôn. Bước xóc muối rất là nhanh các bạn. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho phần tỏi băm vào phi lên cho đến khi tỏi hơi chuyển vàng là được nha. Rồi mình cho ra rây cho ráo dầu. Sử dụng lại chảo này luôn. Cho vào đây phần sả phi vàng lúc nãy. Rồi đến tỏi phi. Và mình cho gà chiên vào, xóc đều lên. Cho vào 1 muỗng canh muối ớt. Các bạn dùng muối ớt hoặc là muối tôm đều được ha. Nhớ là giã nhuyễn cho dễ bám nha các bạn. Thêm 1 muỗng cà phê đường, xóc đều lên. Lưu ý là vị mặn của muối tôm hoặc là muối ớt mà các bạn dùng có khác nhau. Vì thế nên các bạn gia giảm lượng muối cho phù hợp. Nếu mà bạn nào ăn cay nhiều thì mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê bột ớt hoặc là ớt vải nha. Rồi mình xóc đều lên một lần nữa. Lưu ý là vị mặn của muối tôm hoặc là muối ớt mà các bạn dùng có khác nhau. Vì thế các bạn nên gia giảm lượng muối cho phù hợp với khẩu vị gia đình các bạn nhé. Bây giờ thì mình cho ra đĩa, trang trí thêm ớt cắt khoanh và dùng thôi. Thịt gà giòn giòn nè, thêm vị mặn vừa phải và cay nhẹ của muối ớt, hòa quyện cùng mùi thơm giòn của tỏi và của sả phi vàng, rất là hợp và ngon các bạn. Món này các bạn ăn với cơm rất bắt, làm món nhắm thì tuyệt. Chúc các bạn vui và ngon miệng nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.